Kết quả xổ số miền Nam ngày 12 tháng 8 năm 2025. Kết quả xổ số Vũng Tàu. Giải 8 số 63. Giải 7 số 526. Giải 6 các số 3787, 1183, 6748. Giải 5 số 9123. Giải 4 các số 94429, 90106, 41849, 81190, 18477, 28692, 00316. Giải 3 các số 74930, 73580. Giải nhì 18406. Giải nhất 14110. Giải đặc biệt 886877. Kết quả được cập nhật trên kênh trực tiếp xổ số 247. Nhấn nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo để nhận thông tin kết quả xổ số mới nhất.